pour que ensuite je puisse photopolymériser le composite à travers le silicone. Và đây thì mình sẽ dùng một silicon trong để sau đấy khi mà mình bơm composite lọc vào thì mình sẽ có thể trùng hợp xuyên qua cái lớp silicon trong này. Je veux que lorsque je vais mettre en place le porte-empreinte, attention, ça non. Ça non. Il faut mettre le porte-empreinte à distance des dents et on ne rentre pas complètement les dents dans le porte-empreinte pour laisser de l'épaisseur de silicone. Il faut que à la fin, la clé soit la plus rigide possible. Et certains risquent de faire des clés très fines, même perforées. Attention, ça on ne pourra pas les utiliser. Et le silicone doit bien enregistrer le collet des dents. Khi lấy dấu làm khóa silicone thì anh chị lưu ý là gì? Chúng ta sẽ không bao giờ ấn cái thìa lấy dấu mà chạm vào răng cả, mà chúng ta sẽ để nó có một khoảng cách, thì cái khoảng đấy chính là cái chiều dày của khóa silicone răng này. Và cái khóa silicone của mình nó phải đảm bảo được, ngoài cái việc có độ trong ra thì nó phải đủ dày và nó phải đủ độ cứng để khi anh chị ấn trên răng của bệnh nhân nó không bị biến dạng. Thế nên là lưu ý là gì? Chúng ta sẽ không để làm cái khóa silicone này quá mỏng, hoặc là thậm chí nó bị đục lỗ chẳng hạn, thì như thế nếu mà trên cái thìa đục lỗ chẳng hạn mình lấy ra sẽ rất là khó và nó không đảm bảo cho cái khóa của mình nó được cứng và cứng chắc trong quá trình làm. Và cái khóa silicone nó phải lấy đủ ở phần cổ răng, lấy rất là rõ cái phần cổ răng để khi mình tạo hình nó sẽ bơm silicone, composite nó sẽ bơm đến đấy và nó sẽ đảm bảo được là tạo hình toàn bộ cái thân răng. Et la clé en silicone, on va faire en sorte qu'elle déborde au moins sur les canines, voire sur les premières prémolaires, pour avoir ensuite un appui correct sur les dents non waxées. Và khi lấy dấu làm khóa silicone thì chúng ta phải làm ít nhất là nhiều hơn một răng so với số răng nạc, 1 đến 2 răng. Thậm chí ví dụ ở đây thầy có thể lấy đến răng nanh hoặc là thậm chí răng số 4 để mà đảm bảo cho cái khóa silicone nó đúng ổn. Có những cái răng để mình làm mốc tham chiếu khi mình ấn để làm khóa silicone để bơm composite ở trên miệng. Alors on va commencer à prendre l'empreinte. Donc Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu lấy dấu ạ. Donc je mets d'abord du silicone sur les dents pour être sûr d'avoir une empreinte précise des collets. Et vous voyez, je mets assez de silicone pour être sûr aussi d'avoir une clé épaisse. Đừng lấy thiếu. Donc je regarde. Là cái khóa silicone nó có thể không có đủ lượng, nó có thể bị lỏng ấy. Voilà, je l'enfonce pas complètement et je laisse de l'épaisseur en vestibulaire. Các anh chị nhìn thấy là thầy không có ấn chặt cái mẫu hàm lên trên cái thìa mà thầy chỉ gì ạ? Thầy chỉ có ấn vừa đủ thôi để cho cái khóa nó vẫn đủ dày. Et je laisse durcir comme ça. Và sau đó mình chờ để cho nó cứng ạ. Alors bon, c'est un porte-empreinte pour dents inférieures, alors j'espère que je vais réussir à faire une bonne clé. Bon, j'en suis sûr. C'est pour ça que personnellement j'aime bien utiliser des porte-empreintes lisses, transparents, parce que je vois à quelle épaisseur j'enfonce, je suis plus tranquille sur l'épaisseur. Et donc une manière de faire un porte-empreinte lisse transparent, c'est de prendre un porte-empreinte, on met du plâtre à l'intérieur, donc on fait un bourrelet en plâtre, et ensuite on vient thermoformer une plaque transparente dessus, et ça nous crée des porte-empreintes lisses transparentes. Ở đây thì thầy sẽ thích dùng cái thìa lấy dấu mà dạng trong hơn ấy, bằng nhựa nhưng mà nó trong, thì như thế mình có thể kiểm soát được và nhìn được là cái chiều dày nó đến đâu. Còn nếu khi mình lấy bằng cái này là mình không có biết được và mình có nguy cơ là bị thiếu. Hoặc là anh chị có thể làm theo dạng là gì? Làm một cái khóa silicone theo dạng là trong một phong mê, tức là cái giống như cái máng tẩy trắng của mình ấy ạ. Để anh chị có thể là gì? Bơm silicone lên rồi sau đó anh chị làm một cái máng ép ở bên trên được dẻo để chị cũng làm, đấy cũng là một cách mà anh chị cũng có thể làm một khóa silicone để dạng đó. Donc vous voyez, c'est un silicone qui est assez dur, et donc c'est intéressant parce que moins le silicone se déforme, plus on a une bonne adaptation ensuite sur les dents à repousser. Anh chị có thể thấy là cái silicone này nó khá là cứng, và đương nhiên là cái silicone càng cứng thì nó càng hiệu quả hơn cho cái việc là gì, nó không bị
thay đổi hình dạng khi mà mình tạo hình, cũng như là mình đưa lên trên miệng bệnh nhân để bơm composite. Donc voilà, on a une clé en silicone qui est épaisse en vestibulaire et le plus épais possible aussi en narcisal. Như vậy chúng ta đây là cái khóa silicone chúng ta đã làm xong. Và chị thấy là nó cũng phải có đủ một cái chiều dày nhất định ở phía mặt ngoài cũng như là mặt nhai để đảm bảo cho cái khóa nó được cứng chắc. Alors on va la démouler. Chúng ta sẽ lấy nó ra. Et là, je contrôle. Il faut pas que la clé se déforme. Et vous voyez qu'elle est assez rigide. On est... Mình sẽ kiểm tra xem là cái khóa này nó đủ cứng hay chưa. J'enlève ce qui déborde. Je vais rester Giấy bỏ đi jusqu'au cái 4. phần silicone thừa. Et là, attention, on va laisser du silicone contre la gencive. Donc je vais un peu détourer, mais je laisse le plus de silicone possible au niveau de la gencive vestibulaire. Mình sẽ cắt bỏ đi bớt cái phần silicone ở phía mặt ngoài cho nó đỡ cao, đỡ chạm. Nhưng mà em vẫn để một phần cái silicone này bởi vì là cái composite mình bơm ấy nó sẽ phải đến tận phần cổ răng. Nên là cái khóa silicone mình không cắt sát cái cổ răng quá mà mình cũng phải để nó có một chút 1-2 mm gì đó để mà khi mà mình bơm thì cái phần composite nó vẫn đi vào được. Các chị có thể xem ạ. Donc là, la clé, elle est prête. Như vậy thì cái khóa silicone của mình đã sẵn sàng rồi. Donc généralement, ça c'est mon assistante qui me fait ma clé. Comme ça, elles sont prêtes à l'avance. Et puis le jour du rendez-vous, bah, j'ai plus qu'à l'utiliser. Thông thường thì ở phòng khám thì sẽ là trợ thủ sẽ chuẩn bị cái bước này cho thầy. Vì cái này thực ra là anh chỉ lấy mẫu trên mẫu hàng workshop thôi. Và cái này hoàn toàn trợ thủ có thể làm sửa soạn khóa silicone cho mình. Voilà, ce que je veux, c'est qu'ils voient la rigidité de la clé, l'épaisseur du silicone, c'est ça qu'on doit obtenir. Thầy muốn anh chị xem để mà biết được là cái cảm giác, cái độ cứng ấy, của cái silicone này nó như thế nào, cũng như là cái chiều dày đủ để khi mình làm cái khóa nó yêu cầu đến chừng nào. Alors maintenant, on a fini avec le wax-up. La patiente arrive le jour du rendez-vous. On va mettre en place le champ opératoire pour pouvoir faire l'injection des composites. Thì bây giờ đến cái ngày mà mình sẽ hẹn bệnh nhân để tiến hành cái kỹ thuật bơm composite này, thì việc đầu tiên chúng ta cần làm đấy là đặt đê. Le jour de l'injection des composites, on va mettre idéalement en place un champ opératoire. En tout cas, ce qu'on veut, c'est coller le plus de sec possible, le plus à l'abri de l'humidité possible. Alors, si je mets un champ opératoire sur toutes les dents, je vais avoir du mal à pouvoir isoler correctement la zone cervicale et la digue risque de me gêner pour mettre en place le composite. C'est pour ça qu'on va faire une split dame. Kỹ thuật đặt đê này khi mà anh chị muốn làm thực hành trên 4 cái răng cùng một lúc á, 4 răng cửa ấy, cho thêm một giấy bút ạ. Và nếu mà các anh chị muốn đặt theo kỹ thuật đặt đam đơn lẻ, tức là từng răng, thì nếu trong trường hợp này mà anh chị dùng khóa silicone và lại dùng kỹ thuật bơm composite lỏng nữa, thì cái khóa silicone nó sẽ bị vướng vào cái đê. Thế nên trong trường hợp này chúng ta sẽ đặt đê theo dạng split dam, tức là anh chị sẽ đặt đam dạng cửa sổ để đặt 4 cái răng cửa cùng một lúc. Thì như thế cái đam nó sẽ không bị vướng vào cái khóa silicone trong quá trình mình làm. Donc je trace, j'étire vraiment la digue sur le cadre à digue. Ça me permet de pouvoir savoir où je dois faire mes perforations. Mình sẽ căng cái đam này lên trên cái khung và sẽ đánh dấu những cái vị trí răng mà mình cần phải đục lỗ. Et on va tout de suite en fait ouvrir avec le bistouri. Và sau đó thì thầy sẽ mở một cái đường tương ứng từ vị trí cái răng 12 đến răng 22. Se déchire Gauthier. Elle s'est déchirée. Enfin, non, ça va, je m'en sors, mais c'est comme au chimie, ça se déchire tout de suite. Et tu as envie de nouvelles? Oui, c'est un peu. Elles sont sèches, on dirait. Oui, Une bonne qualité de latex. C'est l'humidité. Chez nous, oui. Ah. Parce que à cause nous, on va mettre dans la boîte de, comment dire, pour éviter de l'eau. Ah, dans une boîte sèche et hermétique. D'accord, parce qu'on a eu le même problème dans le chimie. Normalement, ça va tout seul. Cái đê này các anh chị lưu ý là như bọn em làm trên phòng thì có một vấn đề đấy là khi mà mình để cái đê nó bị ẩm ấy,
và nó rất dễ bị rách. Như thầy này là thầy đang làm và nó rất dễ bị rách cái đê khi mình làm. Thế nên nếu mà ở phòng khám hay là ở các phòng khám của mình mà làm, các anh chị lưu ý là đặt cái đê này ở vị trí mà nó không có bị ẩm, hoặc là phòng của anh chị phải được hút ẩm thì nó mới đảm bảo được cái chất lượng cái đê này được. Còn nếu không mà đây thầy làm cái đê này nó rất là dễ bị nó mủn đấy, nó dễ bị rách. Voilà, donc là l'avantage de cette split dame, c'est que ça m'isole de la respiration du patient. Donc je ne m'isole pas de la gencive, mais je m'isole de l'humidité buccale globale et je travaille dans de meilleures conditions avec le patient qui garde la bouche ouverte. Với kỹ thuật đặt đê này thì chị thấy là mục tiêu của mình không phải là mình cách ly, cô lập toàn bộ. Mình không phải cô lập toàn bộ bởi vì cái phần lợi của mình nó vẫn hở. Nhưng cái mục đích của mình là mình muốn cô lập cái phần răng mà mình tạo hình với cả môi trường miệng. Bởi vì ví dụ như là hơi thở, tất cả những thứ nó vẫn đang, hơi nước vẫn đang bốc lên. Thì cái này nó giúp cho chúng ta là cô lập tất cả cái phần mình sẽ tạo hình này với cả môi trường miệng và xung quanh. Nhưng mà đương nhiên mình sẽ cho cách ly toàn bộ bởi vì phần lợi có thể nó vẫn hở, nó có dịch lợi đi ra. Nhưng cái này mình sẽ kiểm soát một cách khác. Donc maintenant, on va réessayer la clé. Il faut qu'on fasse attention à ce que les crampons ne gênent pas l'insertion de la clé. Donc là où je vois que ça va buter, je vais retoucher. Thử cái khóa silicone xem là nó có bị vướng ở đâu không. Và lưu ý là gì, có thể là những cái clam ấy, khi đặt đê nó có thể bị vướng vào cái khóa silicone này. Thì nếu mà vướng ở đâu mình sẽ sửa ở đấy thôi. Il est très important de vérifier que la clé se met parfaitement en place sur les dents. Chúng ta cần kiểm soát và kiểm tra thật là kỹ để đảm bảo cho cái khóa silicone này nó được nằm chắc chắn và nằm kín khít trên răng. Là maintenant, donc on est prêt. On va perforer cette clé. Donc on va prendre l'embout de perforation du composite. Et là, alors on l'a pas ici, mais je vous conseille de prendre toujours un embout plus gros que l'embout dont vous allez vous servir pour injecter. Parce que ce qu'on veut faire, c'est faire une perforation dans le bord incisif. Et il vaut mieux avoir un trou un peu plus large. Comme ça, quand on va rentrer l'embout d'injection, on risque pas de gratter le silicone et d'injecter du silicone. Khi mà khóa silicone này đã vừa khít rồi thì mà sẽ đến cái bước đục lỗ. Và ở đây thì thầy khuyên các anh chị là sử dụng một cái đầu bơm ấy để đục lỗ lớn hơn, và cái đầu bơm này anh chị sẽ dùng để bơm composite ra. Bởi vì là nếu mà cái đầu bơm, cái đục lỗ đấy của anh chị nó to hơn thì khi anh chị bơm composite vào thì nó không bị vướng. Khi mình đưa cái đầu bơm composite lỏng của mình vào nó không bị vướng nhiều. Nên là thầy khuyên là mình sẽ nên dùng một cái đầu to hơn để đục lỗ. Và cái vị trí đục lỗ nó sẽ nằm ở rìa cắn cái răng cửa, chung cái phần rìa cắn răng cửa. Voilà, j'ai fait une cheminée sur chaque incisive latérale et deux cheminées sur les deux incisives centrales. Đối với hai răng cửa bên thì thầy sẽ chỉ cần làm một lỗ thôi. Còn đối với răng cửa giữa thì có thể nó lớn hơn, thầy sẽ làm hai lỗ. Je repasse dedans pour être sûr que les cheminées sont totalement libérées. Je veux plus qu'il y ait de silicone à l'intérieur. Lưu ý là gì, kiểm soát rất là kỹ các cái đường đục này để không còn có silicone nó bị đọng ở trong cái lỗ. Nếu không là lúc anh chị bơm composite vào là nó đẩy luôn cái phần silicone nó vào trong cái thân răng của mình. Thế nên là phải kiểm tra rất là kỹ và làm sạch. Voilà, donc on voit les cheminées sur la Các clé. anh chị nhìn thấy những cái đường đục đúng không ạ? Đi từ cái phần rìa cắn đi xuống. Nó sẽ lệch về phía ngoài hay là nó nằm ở chính giữa rìa luôn? Le cheminée c'est juste au niveau